Chào quý vị và các bạn. Hơn 50 năm trước, trong khói lửa chiến tranh Việt Nam, một người lính Mỹ đã yêu say đắm một cô gái Việt Nam hiền hậu. Họ cùng nhau trải qua những ngày tháng ngắn ngủi nhưng đầy kỷ niệm ở Việt Nam. Nhưng rồi bị chia cắt bởi cuộc chiến tàn khốc. Sau hàng chục năm sống trong nỗi day dứt và khắc khoải, ở tuổi xế chiều, người lính ấy đã quyết định trở lại Việt Nam, nơi tình yêu năm xưa bắt đầu, để tìm lại người phụ nữ mà ông chưa bao giờ quên được. Một cuộc gặp bất ngờ đã làm thay đổi tất cả. Ông David Thompson, gần 80 tuổi, là một cựu chiến binh Mỹ từng tham chiến ở Việt Nam vào thập niên 60 và đầu 70. Suốt hơn 50 năm qua, ông vẫn thường giật mình giữa đêm, mồ hôi đầm đìa vì những giấc mơ ám ảnh lặp đi lặp lại. Hình ảnh một người phụ nữ Việt Nam hiền hậu, dễ thương, đôi mắt đong đầy yêu thương và nỗi sợ hãi lúc chia ly. Ngày ấy, ông David từng yêu say đắm một cô gái Việt ở miền Nam. Họ gặp nhau trong một quán nhỏ gần doanh trại của lính, chia sẻ những khoảnh khắc ngắn ngủi nhưng đầy ấm áp giữa khói lửa chiến tranh. Dù hai người không hứa hẹn, nhưng họ đã thật lòng yêu nhau. Thế rồi, thời khắc định mệnh ập đến. Hiệp định Paris được ký kết. Chính phủ Mỹ yêu cầu tất cả lính Mỹ buộc phải khẩn trương trở về nước. Trong hỗn loạn và khẩn cấp, ông không kịp nói lời chia tay. Ông lên trực thăng rời Việt Nam với con tim vỡ nát, bỏ lại phía sau tình yêu sâu đậm và người phụ nữ trẻ ông yêu say đắm ở Việt Nam. Những năm đầu ở Mỹ, David cố xem tin tức chiến tranh Việt Nam để trở lại gặp người con gái ấy. Thời gian trôi qua, chiến tranh kết thúc, ông không còn cơ hội trở lại Việt Nam. Lúc đó ông buồn lắm và nhớ cô ấy rất nhiều. Cuối cùng, ông chôn giấu ký ức để xây dựng cuộc sống mới. Ông kết hôn với một người phụ nữ Mỹ, có 2 đứa con và lao vào công việc như một cách để quên đi quá khứ. Nhưng càng lớn tuổi, đặc biệt khi đã nghỉ hưu, ký ức về cô gái Việt Nam năm xưa lại hiện về rõ rệt hơn bao giờ hết. Nỗi day dứt này như ăn mòn tâm hồn ông mỗi đêm. Ông thường ngồi hàng giờ trước tấm ảnh cũ chụp chung với người phụ nữ ấy, tự hỏi liệu bà còn sống hay không, có hạnh phúc hay không. Chính những giấc mơ và tiếng nói thầm lặng của lương tâm đã thôi thúc ông làm một điều ông từng sợ hãi: quay trở lại Việt Nam sau hơn nửa thế kỷ, bắt đầu một hành trình tìm lại mảnh ghép đã mất trong cuộc đời mình. Ngồi trên chuyến bay dài gần 20 giờ từ Texas đến Sài Gòn, ông David không tài nào chợp mắt được. Ông cứ ngã đầu vào ghế, nhắm mắt rồi lại mở ra, vì những ký ức năm xưa như cuộn phim quay chậm, tua đi tua lại trong tâm trí ông. Ông nhớ rõ những buổi chiều dắt tay người phụ nữ Việt Nam ấy dạo phố. Họ thường tản bộ trên đường Tự Do, con đường náo nhiệt và sang trọng bậc nhất Sài Gòn thời đó. Nay là đường Đồng Khởi, quận 1. Họ dừng lại bên quán cà phê vỉa hè, cười nói, trao nhau ánh mắt đầy yêu thương, mặc kệ tiếng súng đạn vang rền hay tiếng trực thăng gầm rú trên bầu trời. Có lần, David hỏi, sau này, nếu chúng ta được sống cùng nhau, em muốn sống ở đâu? Người phụ nữ khẽ tựa đầu vào vai ông, nói với giọng ngập tràn hy vọng, David ơi, em ước mình có thể ở gần chợ Bến Thành. Em thích chợ này lắm, ở đó có nhiều thứ đông vui và cũng có kỷ niệm của chúng ta. Quả thật, chợ Bến Thành đã in dấu bao lần họ nắm tay nhau dạo chơi, mua món quà nhỏ hay chỉ đơn giản đứng nhìn dòng người qua lại. Giấc mơ chưa kịp thành hiện thực thì sự thay đổi của cuộc chiến buộc David rời Việt Nam vội vã, bỏ lại người phụ nữ và lời hứa còn dang dở. Trên máy bay, ông nhớ lại suốt nhiều tháng trước, mình đã liên hệ với các tờ báo cộng đồng người Việt ở Mỹ, các hội cựu chiến binh để tìm manh mối, nhưng tất cả chỉ cho ông những thông tin mơ hồ. Cô ấy từng sống trong một con hẻm nhỏ gần đường Tự Do, có thể là ở quận 1 ngày nay, nhưng sau năm 1975, khu vực này thay đổi quá nhiều. Người ta nói sau chiến tranh, những gia đình ở đó bị ly tán, nhiều người bỏ đi nơi khác không ai còn nhớ rõ. Khi đặt chân đến Sài Gòn, David bắt đầu hành trình tìm kiếm.
Ông đi dọc đường Đồng Khởi, hỏi thăm những người lớn tuổi, ghé qua các con hẻm, chìa tấm ảnh cũ hiếm hoi ông còn giữ được, nhưng mỗi câu trả lời chỉ là cái lắc đầu hoặc những thông tin rời rạc. Mỗi bước chân như thêm nặng trĩu, từ sáng đến tối, ông lê bước khắp quận 1 đến những quán xưa, nhưng hình bóng người cũ vẫn biệt tâm. Chiều buông xuống, David trở về khách sạn trong tuyệt vọng, ngồi lặng im bên cửa sổ nhìn phố xá đông đúc. Nước mắt ông rơi xuống, vì sợ rằng chuyến đi này sẽ kết thúc trong vô vọng, vì sợ rằng ông không gặp lại người phụ nữ năm xưa. Trong căn phòng khách sạn nhỏ nằm giữa trung tâm Sài Gòn, ông David ngồi tựa lưng vào thành giường, tay run run cầm tấm ảnh cũ đã ngã vàng. Ánh đèn mờ hắt xuống gương mặt ông, hằn rõ những nếp nhăn khắc khổ, đôi mắt đỏ hoe vì mất ngủ và nỗi tuyệt vọng. Ông cố gắng hồi tưởng lại từng câu nói, từng ánh mắt của người phụ nữ mà ông đã yêu năm xưa. Anh David ơi, em thích sống ở chợ Bến Thành, đó là nơi chúng ta có nhiều kỷ niệm. Câu nói ấy văng vẳng như tiếng vọng từ quá khứ len lỏi vào tâm trí ông. Không kìm được, nước mắt ông lăn dài, ướt đẫm tấm hình. Rồi trong cơn mệt mỏi, ông thiếp đi lúc nào không hay. Trong giấc mơ, David thấy lại chính mình thời còn trẻ, đứng bên cô gái Việt Nam xinh đẹp, nụ cười dịu dàng, mái tóc đen dài. Cô quay lại nhìn ông, nói bằng giọng ngọt ngào nhưng vang vọng như từ cõi xa xăm. Sau này, em chỉ muốn anh với em sống ở chợ Bến Thành thôi. Câu nói ấy như tiếng chuông ngân mãi trong đầu, khiến ông bật tỉnh giữa đêm khuya, mồ hôi vã ra khắp người. Nhìn đồng hồ thấy đã 5 giờ sáng, ông không chần chừ nữa, với tâm nguyện mãnh liệt, ông chuẩn bị rời khách sạn, lao ra đường khi trời còn mờ sương, quyết định phải đến chợ Bến Thành ngay hôm nay. Khi đến chợ, ông bắt đầu hành trình tìm kiếm không mệt mỏi, từ những gánh hàng rong ngoài cổng đến các sạp hàng sâu trong chợ. Ông kiên nhẫn hỏi từng người, soi kỹ từng gương mặt. Buổi trưa, nắng như đổ lửa, mồ hôi ướt đẫm lưng áo, nhưng ông vẫn tiếp tục. Đến chiều muộn, hy vọng trong ông gần cạn kiệt, ông lê bước ra ngoài chợ, tim trĩu nặng nỗi buồn. Ông thất vọng, vậy là tôi không thể nào tìm được người con gái năm xưa, và ông quyết định đi về. Khi David bước ra khỏi cổng chợ Bến Thành, trời đã chạng vạng tối. Ông nhìn dòng người qua lại, lòng nặng trĩu thất vọng. Giấc mơ gặp lại người phụ nữ năm xưa đã tan biến vĩnh viễn. Ông thở dài, quay người, định bắt taxi trở về khách sạn. Nhưng đúng lúc đó, từ góc phố, một ánh mắt vụt chạm vào ông. Ánh mắt sâu thẳm, ấm áp nhưng ẩn chứa nét buồn năm xưa. Ông khựng lại, tim như muốn ngừng đập. Phía trước, bên quán nước nhỏ, một bà cụ tóc đã bạc, đôi mắt quen thuộc ấy nhìn ông chằm chằm. David nghẹn ngào, môi run lên, từng chữ bật ra. Em có phải là Lệ Hằng không? Nghe giọng nói tiếng Việt lơ lớ đặc trưng. Bà Lệ Hằng giờ đã ngoài 70, sững người. Bà run rẩy nhìn kỹ ông rồi thốt lên. David, có phải anh là David không? Là anh thật sao? Khoảnh khắc đó, sau hơn nửa thế kỷ, hai con tim già nua đã tìm lại nhau giữa lòng Sài Gòn náo nhiệt. Giây phút ấy như một phép màu xóa nhòa hơn 50 năm xa cách. Họ òa khóc ôm chầm lấy nhau giữa dòng người tấp nập qua lại trước chợ Bến Thành. Bao kỷ niệm xưa như sống lại, những buổi tối cùng nhau dạo phố, tiếng cười, ánh mắt ngập tràn yêu thương. Họ thì thầm nhắc lại chuyện cũ, kể nhau nghe những năm tháng mất liên lạc, những nỗi cô đơn và khát khao tìm lại nhau. Bà Hằng kể về cuộc đời sóng gió, về những ngày chờ tin mà không bao giờ đến. Còn David kể về nỗi dằn vặt, về những đêm dài thao thức bên đất Mỹ. Họ cười cười, vừa khóc vừa cười như trút hết những tủi hờn chất chứa nửa thế kỷ qua. Đêm ấy, bên vỉa hè trước chợ Bến Thành, hai con người già nua nhưng trái tim vẫn còn đong đầy yêu thương, đã tìm thấy nhau. Sau khi trò chuyện bên chợ Bến Thành gần cả tiếng đồng hồ, bà Lệ Hằng quyết định dẹp gánh hàng sớm, dẫn David về nhà. Họ bước vào một con hẻm nhỏ ngay sát chợ, vẫn còn giữ được nét cũ của Sài Gòn xưa. Căn nhà giản dị, trống trải nhưng sạch sẽ. David cảm nhận rõ không khí thân thuộc của nơi từng gắn bó với tình yêu năm nào. Vừa mở cửa bước vào, David sững người khi thấy một người đàn ông trung niên, tóc đã điểm sợi bạc, đang ngồi dựa lưng vào ghế gỗ.
gương mặt thoáng vẻ mệt mỏi, đôi mắt sâu, sống mũi cao, những đường nét ấy như phản chiếu chính David thời trẻ. Ông đứng chết lặng nhìn chằm chằm vào người đàn ông trung niên đó. Cậu ấy cũng thoáng giật mình khi thấy người đàn ông ngoại quốc lạ mặt đứng trước cửa, nhưng rồi lại quay đi. Bà Lệ Hằng đặt tay lên vai David, giọng run run: "Đây, con trai ruột của anh." David ngỡ ngàng: "Trời ơi, sao? Thật sao em?" Bà Hằng gật đầu, giọt nước mắt chảy dài trên má. "Anh chính là cha của nó. Khi anh rời Việt Nam, em đã biết mình mang thai. Mẹ em khuyên giữ lại đứa con vì nó là máu mủ của mình. Nhưng thời đó, con lai bị kỳ thị khủng khiếp. Em phải chịu đựng lời gièm pha, ánh mắt khinh miệt khắp nơi. Em vẫn cố gắng nuôi con, khôn lớn cho đến bây giờ. Sau vài năm, em lấy chồng khác, một người đàn ông lớn tuổi, có vài con riêng. Ông ấy thương mẹ con em. Ông mất đã lâu rồi, từ đó chỉ còn hai mẹ con nương tựa nhau." David lắng nghe, đôi chân run rẩy, nước mắt tuôn không ngừng. Trong ánh mắt Dũng, đứa con trai mà ông chưa từng biết có sự tồn tại, ông thấy lại chính mình thời trẻ năm xưa. Bà Hằng nghẹn ngào kể thêm: "Anh David, anh biết không, ngày đó chương trình ODP, Orderly Departure Program, cho phép con lai sang Mỹ đoàn tụ. Em đã làm hồ sơ, mọi giấy tờ đã gần xong. Nhưng đúng lúc đó, ông chồng em lâm bệnh nặng. Em không thể bỏ ông ta để theo con sang Mỹ. Rồi hồ sơ bị treo lại. Sau này chính sách thay đổi, chương trình đóng sớm, nên Dũng mãi không có cơ hội sang Mỹ." Cả ba người ngồi lặng lẽ. David cúi xuống nắm tay lấy tay Dũng, xúc động nói bằng giọng lơ lớ: "Dũng, cha xin lỗi, cha đã bỏ con suốt hơn 50 năm qua." Dũng nhìn thẳng vào David, ánh mắt từ nghi ngờ dần biến thành ấm áp, khóe mắt rưng rưng. Một sự đoàn tụ muộn màng nhưng đầy thiêng liêng đã xảy ra trong căn nhà nhỏ giữa lòng Sài Gòn hơn nửa thế kỷ sau ngày chia ly. Sau những ngày đoàn tụ đầy xúc động, ông David quyết định không quay lại Mỹ nữa. Ông ở lại Việt Nam để bù đắp quãng đời còn lại cho người phụ nữ mà ông từng yêu say đắm và đứa con trai ruột mà ông đã bỏ lỡ suốt 50 năm qua. Ngay gần chợ Bến Thành, nơi chất chứa bao kỷ niệm yêu thương thuở trước, David thuê một mặt bằng nhỏ ở trung tâm quận 1, mở một tiệm bán xúc xích chiên, đồ ăn nhẹ kiểu Mỹ kết hợp món Việt Nam. Còn Dũng, người con trai lai Mỹ, chính thức trở thành chủ tiệm, có công việc ổn định, thu nhập tốt, được nhiều khách du lịch và người dân địa phương yêu mến. Còn bà Lệ Hằng, ở tuổi 72, đã yếu sau hàng chục năm buôn bán sớm khuya. David khuyên bà nghỉ ngơi, không cho bà bận rộn nữa. Mỗi ngày, ông tự mình chăm sóc bà, nấu ăn, đưa bà dạo chơi quanh chợ, bù đắp tất cả tháng ngày thiếu vắng yêu thương mà bà đã chịu đựng. Khi đêm buông xuống, hai người thường ngồi bên nhau trước hiên nhà, kể chuyện xưa, cười đùa và cảm nhận sự bình yên mà họ phải mất cả đời để tìm lại nhau. Tony xin chúc cho ông và bà luôn hạnh phúc bên nhau trong quãng đời còn lại. Mong rằng tình yêu của họ sẽ truyền cảm hứng cho tất cả chúng ta để trân trọng những người thân yêu khi còn có thể. Cảm ơn các bạn đã theo dõi câu chuyện này. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Xin chào, tạm biệt.